Test đôi loa karaoke bass 20 series 301 cho La Thị Oanh ở Hoàng Hóa, Thanh Hóa. 2 loa xúc điện bass 30 Sansui cho anh Bong Lon ở Yên Dũng Bắc Giang, của anh Ngọc Thạch ở Tân Hiệp Kiên Giang. Test loa xúc điện bass 30 B3797 cho anh Nguyễn Khôi ở Phú Tân Cà Mau, và loa xúc 30 604 cho anh Lê Văn Sơn ở Thanh Hà Hải Dương. Test loa. Cắt súp rồi.